Xin kính chào quý vị khán giả, tôi là Ngọc Nhi, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC hôm nay. Bản tin ngày 11 tháng 6 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Hợp lực, quân bài mà chính quyền Tổng thống Joe Biden đang đặt làm kim chỉ nam trong chiến lược đối phó Trung Quốc trên mọi mặt trận, từ đối đầu quân sự đến công nghệ thương mại. Chỉ trong vài ngày đầu tuần, hai dự luật đã được Mỹ tung ra để đối phó với Trung Quốc. Tiếp theo đó là chuyến công du đầu tiên của ông Biden để liên kết đồng minh. Thế nhưng, liệu Mỹ có thể thuyết phục thành công G7 hợp lực đối đầu với Trung Quốc? Điều bất ngờ là giữa vòng xoáy mâu thuẫn, Mỹ-Trung tiếp tục điện đàm thương mại lần 3. Quay lại với sự chuẩn bị cho kho tàng vũ khí quân sự của các nước, Mỹ đón tân binh oanh tạc cơ tàng hình B-21 Raider thay thế quái vật B-2 Spirit. Trung Quốc hé lộ hình ảnh chiến đấu cơ tàng hình tàu sân bay thế hệ mới. Giữa bối cảnh dịch bệnh Covid-19 hoành hành, lại được chuyên gia cho là lý do vàng để Ấn Độ tạo xung đột biên giới mới với Trung Quốc. Những thông tin đáng chú ý khác, bà Aung San Suu Kyi tiếp tục đối diện tội danh tham nhũng mới. Thực hư nhóm hacker DarkSide không phải chỉ đến từ Nga. Nhà sản xuất thịt JBS tại Mỹ đã phải trả 11 triệu đô tiền chuộc cho tin tặc. Nghiên cứu cho thấy Covid-19 bị suy yếu trước chế độ dinh dưỡng rau và cá. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế sáng ngày 11 tháng 6. Như các phương tiện truyền thông đã đưa tin trong nhiều ngày qua, Tổng thống Biden đã lên đường với chuyến công du đầu tiên của mình đến châu Âu kể từ ngày 10 tháng 6 theo giờ địa phương, với điểm dừng chân đầu tiên là tại Cornwall, Anh, để tham gia cuộc họp trực tiếp với các nhà lãnh đạo nhóm G7. Một chủ đề bất thành văn đã được xem là mục tiêu chính, đó là Trung Quốc. Từ đây, một câu hỏi được các nhà quan sát đặt ra là liệu Tổng thống Mỹ Joe Biden có thể thống nhất các nền dân chủ hàng đầu trên thế giới trong việc nhìn nhận và cùng hợp lực giải quyết sự quyết đoán về kinh tế cũng như động thái quân sự ngày càng hung hăng của Trung Quốc hay không? Trong các tuyên bố trước chuyến đi, Tổng thống Biden đã cho thấy quyết tâm trong việc tập hợp các quốc gia dân chủ trên thế giới cùng chống lại Trung Quốc. Cũng như ông Biden được cho là sẽ tìm cách sửa chữa hình ảnh đầy tiêu cực của Hoa Kỳ trong mắt các đối tác và đồng minh sau 4 năm đầy biến động dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump. Với chủ đề chính về Trung Quốc, các cuộc thảo luận tại Hội nghị Thượng đỉnh G7 lần này có khả năng tập trung vào ý đồ thâu tóm quyết liệt của Bắc Kinh đối với Đài Loan và các động thái quân sự bành trướng của Trung Quốc trên các vùng biển, cũng như những tố cáo về việc vi phạm nhân quyền của Bắc Kinh đối với dân tộc thiểu số Duy Ngô Nhĩ Hồi giáo ở khu vực Tân Cương, cùng những lo ngại ngày càng gia tăng về nước này trong cách thực hành kinh tế cưỡng chế. Bên cạnh đó, ông Biden và các lãnh đạo nhóm G7 sẽ công bố chương trình đầu tư cơ sở hạ tầng cho các nước đang phát triển, một chương trình được xem như cạnh tranh trực tiếp với sáng kiến vành đai và con đường của Bắc Kinh. Bởi lẽ Mỹ và các đồng minh tố cáo Trung Quốc đang sử dụng sáng kiến vành đai và con đường của mình để tạo ra một ngoại giao bẫy nợ, bằng cách bắt các nước không thể trả lại các khoản vay cho các dự án, phải thực hiện động thái nhượng bộ kinh tế hoặc chính trị. Tuy vậy, theo Japan Times, ông Biden có thể gặp khó khăn hơn trong việc thuyết phục các nước tham gia các động thái cụ thể nhắm thẳng vào Bắc Kinh. Điển hình như nước Đức, nơi có nền kinh tế đứng thứ tư trên thế giới, có khả năng vẫn sẽ duy trì cảnh giác về việc hợp tác quá chặt chẽ với Mỹ trong các chiến lược đối đầu trực diện với Trung Quốc. Bởi Đức lo ngại rằng những hành động mạnh mẽ hơn theo kiểu chiến tranh lạnh có thể gây nguy hiểm cho mối quan hệ kinh tế sâu sắc của nước này với Trung Quốc. Nền kinh tế xếp thứ hai và là thị trường lớn của nhiều công ty Đức. Đối với EU, kể từ khi áp dụng các lệnh trừng phạt và phản đối về cách đối xử của Trung Quốc với người Duy Ngô Nhĩ, ngay lập tức việc phê chuẩn một khoản đầu tư lớn giữa EU và Trung Quốc đã bị tạm dừng. Mặc dù rằng Anh, Pháp và Đức vẫn tỏ ra sẵn sàng đối đầu với sự quyết đoán trên biển của Trung Quốc, điều động hoặc thông báo kế hoạch gửi tàu hải quân đến vùng tranh chấp, nhưng hiện vẫn chưa rõ mức độ sâu sắc của sự miễn cưỡng và mối quan hệ với Bắc Kinh với một số thành viên G7 sẽ bị ảnh hưởng ra sao nếu Mỹ quyết chen chân vào giữa. Rõ ràng câu chuyện với Mỹ sẽ dễ hơn nhiều nếu đối thủ Trung Quốc không giữ vị trí nền kinh tế số 2 thế giới. Bất chấp những dự tính đối đầu không khoan nhượng, Mỹ và Trung Quốc lại vừa có cuộc đàm phán thương mại cấp cao lần thứ 3 chỉ trong 2 tuần. Nguồn tin từ South China Morning Post cho biết, Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc Vương Văn Đào và người đồng cấp Mỹ Gina Raimondo đã có cuộc điện đàm vào hôm thứ Năm 10 tháng 6 theo giờ địa phương. Cuộc điện đàm diễn ra trong bối cảnh khá nhạy cảm khi mà Thượng viện Mỹ vừa thông qua dự luật tăng cường sức mạnh công nghệ Mỹ một ngày trước đó để đối phó với các thách thức kinh tế ngày càng lớn từ Trung Quốc. Bộ Thương mại Trung Quốc
Sau cuộc điện đàm đã ra thông báo, quan chức hai nước Mỹ-Trung đã trao đổi với quan điểm thẳng thắn và thực tiễn về các vấn đề liên quan, cũng như mối quan tâm chung trong lĩnh vực hợp tác kinh doanh Trung Quốc-Hoa Kỳ. Ngoài ra, cả hai nước đều cho rằng đối thoại và trao đổi trong lĩnh vực kinh doanh giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ là rất quan trọng. Do vậy, ông Vương Văn Đào và bà Gina Raimondo đã nhất trí thúc đẩy sự phát triển lành mạnh của hợp tác thương mại và đầu tư thực tiễn, đồng thời xử lý đúng đắn những khác biệt. Cả hai bên đều đã đồng ý tiếp tục duy trì liên lạc. Trước đó, Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc đã có các cuộc điện đàm với đại diện thương mại Mỹ Catherine Tai và Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen. Chỉ trong những ngày đầu tuần này, bên cạnh dự luật tăng cường sức mạnh công nghệ Mỹ trị giá 250 tỷ đô đã được Thượng viện Mỹ thông qua, chính quyền ông Biden cũng đã công bố một chiến lược dài 255 trang nhằm tăng cường các chuỗi cung ứng quan trọng của Mỹ. Tất cả đều nhằm để tăng cường khả năng cạnh tranh của Hoa Kỳ khi đối mặt với căng thẳng địa chính trị ngày càng gia tăng với Trung Quốc. Tuy vậy, vấn đề này chưa được ghi nhận có đề cập trong cuộc điện đàm mới nhất giữa Bộ trưởng Thương mại hai nước. Câu chuyện về lực lượng khí tài của quân đội Mỹ bị thiếu trước hụt sau bởi các khoản chi ngân sách giữa chương trình bảo trì và chương trình chi mới không cân đối đã được FBNC đề cập trong bản tin hôm qua. Rõ ràng đã tạo ra nhiều rào cản và nỗi lo nếu Mỹ buộc phải có cuộc đối đầu quân sự với các đối thủ thù địch trong tương lai. Và mới đây, nguồn tin từ Không quân Hoa Kỳ đã tiết lộ về khoản đầu tư mới toanh để đón hai chiếc máy bay ném bom tàng hình B-21 Raider đầu tiên về đội hình. Công cuộc chế tạo sản xuất cũng hoàn thành vào hôm 8 tháng 6 và dự kiến sự xuất hiện của hai chiếc B-21 Raider sẽ đem lại luồng gió mới thay thế quái vật tàng hình B-2 Spirit. Trước đó, chỉ với 158 máy bay trong đội máy bay ném bom và không có máy bay nào có tuổi đời dưới 21 năm, Không quân Mỹ đã phải vật lộn để điều động đủ máy bay cho các nhiệm vụ trong trường hợp xảy ra chiến tranh lớn. Tin vui là một quan chức hàng đầu của lực lượng không quân Hoa Kỳ đã thông báo rằng hai chiếc máy bay ném bom tàng hình B-21 Raider đầu tiên đã được hoàn thiện bởi Northrop Grumman và sẽ sớm được đưa vào thử nghiệm. Như đã nói, thì tân binh B-21 Raider có thiết kế hình cánh chuồn giống với B-2 Spirit, dòng oanh tạc cơ được mệnh danh là quái vật tàng hình bất khả chiến bại. Không quân Mỹ cho biết máy bay dự kiến sẽ bay lần đầu tiên vào tháng 12 năm 2021, nhưng điều đó hiện đã lùi sang năm 2022 vì sự cản trở của dịch bệnh Covid-19. Sau khi thử nghiệm hoàn thành, những chiếc B-21 Raider đầu tiên sẽ thay thế phi đội B-1B Lancer cũ kỹ, hoạt động quá mức và thiếu bảo dưỡng. Tân binh tàng hình này sẽ đóng tại căn cứ không quân Ellsworth ở Nam Dakota, sau đó căn cứ không quân Whiteman của Missouri và căn cứ không quân Yates ở Texas. Theo kế hoạch, 100 chiếc B-21 với giá 550 triệu đô mỗi chiếc sẽ gia nhập lực lượng khí tài của Không quân Mỹ và đạt khả năng hoạt động ban đầu IOC vào năm 2030. Sau đó sẽ được trang bị thêm vũ khí hạt nhân, bao gồm cả tên lửa hành trình vũ khí tầm xa LRSO sắp ra mắt. Các nhà quan sát cũng dự đoán sẽ được nhìn thấy máy bay ném bom tàng hình H-20 sắp ra mắt của Trung Quốc vào một thời điểm nào đó trong năm nay. Rất ít thông tin về H-20 ngoại trừ việc nó đang được chế tạo bởi Tập đoàn Công nghiệp Máy bay Tây An. Và theo một video quảng cáo tháng 1 năm 2021, nó có thiết kế cánh bay rất giống với B-2 và B-21 của Mỹ. Trong lúc chờ đợi máy bay ném bom tàng hình của Trung Quốc, các nhà quan sát quân sự thế giới những ngày gần đây cũng bất ngờ trước sự lộ diện lần đầu tiên của máy bay chiến đấu tàng hình thứ hai của Trung Quốc FC-31. Theo đó, một bức ảnh mô phỏng đã được các phương tiện truyền thông nước ngoài đăng tải cho thấy đầy đủ kích thước, thiết kế của máy bay chiến đấu FC-31 đang đậu trên một tàu sân bay. Các nhà quân sự đã đưa ra nhận định rằng FC-31 hoàn toàn có thể là ứng cử viên hàng đầu để trở thành máy bay chiến đấu thế hệ mới dựa trên tàu sân bay của Trung Quốc. Tờ Hoàn Cầu Thời báo đã dẫn nguồn tin cho biết một bức ảnh chưa được xác minh gần đây đã xuất hiện trên mạng xã hội. Lần đầu tiên cho thấy một mô hình giống FC-31 được đặt trên tàu sân bay mô phỏng tại Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, miền Trung Trung Quốc. Hình ảnh mô phỏng các máy bay khác, bao gồm máy bay chiến đấu trên tàu sân bay J-15 và máy bay trực thăng đóng trên tàu J-18 cũng được nhìn thấy trong bức ảnh. Hai máy bay này đã được sử dụng trên các hàng không mẫu hạm hiện tại của Trung Quốc là Liêu Ninh và Sơn Đông. Hoàn Cầu Thời báo cũng dẫn lời của Fu Wiansao, một chuyên gia hàng không quân sự Trung Quốc, cho biết việc đưa ra một mô hình máy bay kích thước đầy đủ lên bệ thử nghiệm hàng không mẫu hạm chỉ ra rằng máy bay có thể là một sự lựa chọn để sử dụng trên tàu sân bay trong những kế hoạch tác chiến sắp tới của quân đội Trung Quốc. Điều này có nghĩa là FC-31 một khi đã được nâng cấp để phù hợp với nhu cầu hoạt động của tàu sân bay có thể là một sự lựa chọn hàng đầu cho máy bay chiến đấu thế hệ tiếp theo trên tàu sân bay của Trung Quốc.
Là một máy bay tàng hình cỡ trung bình, FC-31 không có khả năng thay thế J-15 hạng nặng. Ngược lại, cả hai sẽ bổ sung hoạt động tác chiến với nhau trong tương lai gần, tương tự như mối quan hệ giữa F-35C và FA-18 của Mỹ. Chuyên gia Fu cũng cho biết, tổ hợp máy bay chiến đấu trên tàu sân bay của Trung Quốc có thể cạnh tranh với các máy bay tiên tiến nhất thế giới. Hải quân Trung Quốc không chỉ phát triển tàu chiến rất nhanh mà còn phát triển trang thiết bị cho lực lượng hàng không của mình, vì nước này đang có nhiều loại máy bay hơn, bao gồm cả máy bay cảnh báo sớm cánh cố định hoạt động dựa trên tàu sân bay để tăng khả năng tác chiến toàn diện. Trở lại với mối quan hệ Trung Ấn, sau những trận giao tranh không tưởng trong quá khứ, Trung Quốc và Ấn Độ, hai nước này đã công bố một thỏa thuận về việc rút quân ở bờ Bắc và Nam của hồ Ban-gong vào tháng 2 năm nay khi đạt được đồng thuận trong vòng thứ 9 của các cuộc đàm phán giữa các chỉ huy cao cấp. Tuy vậy, theo Hu Jin-yong, một nhà nghiên cứu của Viện quan hệ quốc tế của Học viện Khoa học Xã hội Thượng Hải, nói với thời báo Hoàn Cầu mới đây rằng, nếu nền kinh tế và dịch bệnh tiếp tục xấu đi ở Ấn Độ có thể bắt đầu một cuộc xung đột mới ở biên giới, bởi ông Hu giải thích rằng Ấn Độ có truyền thống chính trị là luôn tìm kiếm các vấn đề biên giới để đánh lạc hướng sự chú ý khi có khủng hoảng ở quê nhà. Do vậy, Trung Quốc cần hết sức cảnh giác về điều này. Vào ngày 15 tháng 6 năm 2020, khu vực biên giới giữa Trung Quốc và Ấn Độ đã trở thành cuộc đụng độ quân sự đầu tiên giữa hai bên kể từ năm 1975, khiến 4 người Trung Quốc và ít nhất 20 binh sĩ Ấn Độ thiệt mạng. Sau đó, cả hai nước đã thiết lập được thỏa thuận rút quân vào tháng 2. Tờ Telegraph đưa tin hôm 8 tháng 6 rằng Ấn Độ đang tăng cường xây dựng quân đội trong bối cảnh lo sợ về các cuộc xung đột mới. Hôm thứ Hai, hãng truyền thông Nga Independent cho biết thời tiết ấm hơn trên dãy Himalaya có thể dẫn đến nguy cơ đụng độ giữa Trung Quốc và Ấn Độ lớn hơn. Tổng tư lệnh quân đội Ấn Độ Manoy Mukund Naravan hồi tháng 5 cho biết quân đội Ấn Độ đang ở trong tình trạng sẵn sàng và cảnh giác cao vì Ấn Độ vẫn còn 50.000 đến 60.000 quân ở Ladakh và thỏa thuận rút quân cho tới nay vẫn chưa thực hiện được triệt để. Hiện tại, Ấn Độ đã báo cáo hơn 92.500 trường hợp nhiễm COVID-19 mới vào thứ Ba, 8 tháng 6, với trung bình hơn 111.000 trường hợp trong 7 ngày qua. Bất chấp tình hình dịch bệnh, đảng Bharatiya Janata do Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi lãnh đạo đang tìm kiếm thêm sự ủng hộ trong các cuộc bầu cử địa phương sau thất bại ở các bang quan trọng vào tháng 5. Do vậy, các chuyên gia mới cho rằng mục tiêu chính trị có thể được các nhà lãnh đạo Ấn Độ đặt lên hàng đầu với nỗ lực chuyển sự chú ý từ những thất bại trong phòng chống dịch bệnh gây ra thảm cảnh kinh tế sang những xung đột mới ở khu vực biên giới. Bộ trưởng Ngoại giao Ấn Độ Subramaniam Jaishankar hồi tháng 5 cho biết quan hệ Ấn Độ-Trung Quốc đang ở ngã ba đường và họ không thể nghĩ đến việc hợp tác với Trung Quốc trong các lĩnh vực khác chừng nào căng thẳng biên giới vẫn tiếp diễn. Thưa quý vị, chính biến tại Myanmar đã trải qua hơn 4 tháng kể từ ngày quân đội Myanmar lật đổ chính quyền dân sự vào hôm 1 tháng 2 và bắt giữ cựu cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi và tổng thống bị lật đổ Win Myint. Vào hôm qua 10 tháng 6 theo giờ địa phương, Reuters dẫn nguồn tin từ Global Newslight của Myanmar cho biết bà Aung San Suu Kyi đã vừa bị cáo buộc thêm tội danh mới liên quan đến vấn đề tham nhũng với mức án cao nhất cho riêng tội danh này là 15 năm tù. Những cáo buộc mới nhất này nằm trong loạt tố cáo khác chống lại nhà lãnh đạo dân cử Suu Kyi, người đã bị quân đội lật đổ vào ngày 1 tháng 2 trong một cuộc đảo chính, đã khiến Myanmar rơi vào hỗn loạn với các cuộc biểu tình đẫm máu. Tờ báo Nhà nước dẫn lời Ủy ban chống tham nhũng cho biết bà Suu Kyi bị cáo buộc liên quan đến việc sử dụng đất sai mục đích cho quỹ từ thiện Dokyinchi do bà làm chủ tịch, cũng như cáo buộc nhận tiền và vàng trước đó. Nếu cáo buộc thành công, bà Suu Kyi sẽ bị buộc tội theo luật phòng chống tham nhũng phần 55. Luật đó quy định lên đến 15 năm tù cho những người bị kết tội. Reuters đã không thể liên hệ ngay với các luật sư của bà Suu Kyi để đưa ra bình luận. Trước đó, nhà lãnh đạo dân cử Aung San Suu Kyi, người từng được nhận giải Nobel Hòa bình, đã bị tố sở hữu các thiết bị bồ đàm không có giấy phép, vi phạm quy định hạn chế chống dịch COVID-19 trong chiến dịch bầu cử năm ngoái và tội danh nặng nhất là vi phạm bí mật quốc gia. Quân đội lật đổ bà Suu Kyi vào ngày 1 tháng 2 vì nói rằng đảng của bà đã gian lận trong cuộc bầu cử tháng 11, một cáo buộc bị Ủy ban bầu cử trước đó và các giám sát quốc tế bác bỏ. Liên quan đến những sự vụ tin tặc tấn công làm đình trệ cả đường ống dẫn nhiên liệu lớn nhất của Mỹ, Colonial Pipeline, được cho là do nhóm hacker DarkSide gây ra. Vừa qua, Phó Chủ tịch cấp cao của công ty an ninh mạng FireEye, Chuck Carmichael, cho biết trong một cuộc điều trần trước Quốc hội rằng dẫu một yêu cầu để được liên kết với nhóm DarkSide là bạn phải nói tiếng Nga, thế nhưng thực tế là các thành viên của nhóm hacker DarkSide không phải tất cả đều hoạt động từ bên trong nước Nga, phần lớn tội phạm trong nhóm này đến từ Đông Âu.
Carmichael còn cho biết rằng công ty của ông không có bất kỳ thông tin nào cho thấy các cuộc tấn công mạng gần đây là nhằm vào Colonial Pipeline và nhà sản xuất thịt JBS là do chính phủ Nga chỉ đạo. Phó Chủ tịch FireEye cho biết nhóm DarkSide là một mạng lưới các tin tặc khác nhau thực hiện các cuộc tấn công mạng nhân danh DarkSide. Ông Carmichael hoan nghênh các nỗ lực của chính phủ Hoa Kỳ trong việc khuyến khích phía Nga cố gắng truy bắt tội phạm mạng cũng như ngăn chặn chúng tiến hành các hoạt động có hại. Vụ tấn công mạng nhằm vào cơ sở vận chuyển nhiên liệu lớn của Mỹ Colonial Pipeline xảy ra vào ngày 7 tháng 5 và gây ra cuộc khủng hoảng nhiên liệu trên khắp các bang miền Nam nước Mỹ. Vụ tấn công được cho là do một nhóm tin tặc nói tiếng Nga chưa rõ danh tính. Tuy nhiên, Tổng thống Joe Biden nhiều lần nói rằng không có bằng chứng nào cho thấy Nga có liên quan. FireEye là đơn vị đã hỗ trợ điều tra cuộc tấn công bằng ransomware vào Colonial Pipeline cũng như các cơ quan của Hoa Kỳ. Nếu sau khi vụ tấn công mạng xảy đến, công ty đường ống dẫn nhiên liệu lớn nhất nước Mỹ Colonial Pipeline xác nhận là đã phải chuyển một khoản tiền chuộc là 4,4 triệu đô la cho nhóm tội phạm mạng DarkSide, thì mới đây nguồn tin từ Sputnik News cho biết nhà sản xuất thịt lớn nhất thế giới của Brazil JBS chi nhánh Hoa Kỳ cũng đã phải chuyển hơn 11 triệu đô la Bitcoin cho tội phạm mạng đã tấn công hệ điều hành của công ty nhằm tránh bất kỳ sự gián đoạn cho hoạt động kinh doanh của mình. Chính Andre Nogueira, giám đốc điều hành khu vực của công ty tại Hoa Kỳ, đã tiết lộ với Wall Street Journal vào hôm 9 tháng 6 rằng khoản thanh toán khổng lồ bằng Bitcoin đã được thực hiện sau khi phần lớn các nhà máy của JBS đã hoạt động trở lại. Giám đốc công ty cho biết rất đau đớn khi phải trả tiền cho bọn tội phạm, nhưng chúng tôi đã làm điều đúng đắn cho khách hàng của mình. Đồng thời, phía JBS còn cho biết thêm rằng các chuyên gia công nghệ của công ty cảnh báo tin tặc có thể tấn công lại lần nữa, bất chấp những nỗ lực của họ nhằm giảm thiểu tác động của các cuộc tấn công mạng. Hiện tại, công ty vẫn không chắc chắn về cách tội phạm mạng truy cập vào hệ thống của JBS. Giám đốc điều hành giải thích rằng công ty đã có thể nhanh chóng tiếp tục hoạt động vì nó duy trì một hệ thống sao lưu thứ cấp được mã hóa. Trước đó, JBS lần đầu tiên thông báo rằng họ đã là nạn nhân của một cuộc tấn công mạng vào ngày 31 tháng 5, một ngày sau khi vụ việc thực sự diễn ra. Mãi cho đến ngày 3 tháng 6, công ty tuyên bố rằng họ đã khôi phục hệ thống của mình và hoạt động hoàn toàn. Thưa quý vị, trong một thỏa thuận đáng chú ý khác, Bộ trưởng Bộ Di trú Canada Marco Mendicino cho biết Canada sẵn sàng tiếp nhận một số lượng người di cư Trung Mỹ để giúp đỡ Hoa Kỳ, quốc gia đang phải vật lộn với dòng người di cư ở phía biên giới phía Nam Mexico. Lời hứa được đưa ra trong cuộc điện đàm đầu tiên kể từ khi chính quyền của Tổng thống Joe Biden tuyên thệ nhậm chức giữa Bộ trưởng Mendicino và Bộ trưởng An ninh Nội địa Mỹ Alejandro Mayorkas vào tuần trước để thảo luận về các vấn đề bao gồm di cư Trung Mỹ. Theo Reuters, Canada đặt mục tiêu tái định cư cho 36.000 người tị nạn vào năm 2021. Tuy nhiên, phía Canada không nêu rõ cụ thể số người di cư mà nước này có thể nhận giúp Hoa Kỳ. Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận. Đề nghị giúp đỡ của Canada được đưa ra trong bối cảnh số lượng người di cư bị giam giữ tại biên giới Mỹ-Mexico trong những tháng gần đây đã tăng lên mức cao nhất trong 2 thập kỷ. Phó Tổng thống Kamala Harris được giao nhiệm vụ giải quyết vấn đề di cư Trung Mỹ, đã có mặt ở Mexico và Guatemala trong tuần này để theo đuổi các giải pháp cho tình hình. Một sự vụ gây rúng động nội bộ nước Mỹ trong những ngày đầu tuần có thể kể đến là hàng loạt dữ liệu của Sở Thuế vụ về các bản khai thuế của hàng nghìn người giàu nhất quốc gia này bất ngờ bị công ty truyền thông ProPublica công khai. Từ đây, một sự thật về việc các tỷ phú bao gồm người sáng lập Amazon, Jeff Bezos và người sáng lập Tesla, Elon Musk không phải trả thuế thu nhập liên bang trong nhiều năm đã bị khui ra ánh sáng. Tuy vậy, cách thức làm sao để ProPublica thu thập được dữ liệu lại không được công bố, và chính điểm này đã khiến cho Michael Bloomberg, một doanh nhân tỷ phú và cựu thị trưởng New York, một trong những người cũng đã bị công khai hồ sơ thuế, đã thề sẽ tìm ra kẻ làm rò rỉ thông tin. Bởi lẽ theo tuyên bố của Bloomberg, vụ rò rỉ là sự xâm phạm quyền riêng tư của tỷ phú. Theo báo cáo của tỷ phú kiêm cựu thị trưởng New York Bloomberg cho biết trong một tuyên bố rằng ông và nhóm pháp lý của mình sẽ điều tra xem cá nhân hay tổ chức nào sẽ phải chịu trách nhiệm cho việc rò rỉ bất hợp pháp các chi tiết tài chính của ông. Ông Bloomberg đã tố cáo hành vi này như sau. Việc phát hành các bản khai thuế của một công dân tư nhân sẽ làm dấy lên những lo ngại thực sự về quyền riêng tư, bất kể đảng phái chính trị hoặc quan điểm về chính sách thuế. Ngoài ra, tuyên bố từ phía ông Bloomberg rất bức xúc cho rằng tổng hợp những gì vị cựu thị trưởng New York này cho từ thiện và nộp thuế lên tới xấp xỉ 75% thu nhập hàng năm. Do vậy, ông cảm thấy mình không có bất kỳ hành động sai trái nào trong khai báo và đóng thuế để bị xâm phạm đời tư như vậy.
Chuyển sang một thông tin về một cách đấu tranh chống lại dịch bệnh COVID-19 bằng dinh dưỡng vừa được các nhà nghiên cứu tiết lộ. Reuters đã dẫn lại báo cáo được công bố gần đây và cho thấy ở một số quốc gia, chế độ ăn dựa trên thực vật và cá có thể giúp làm giảm nguy cơ phát triển COVID-19 từ mức độ trung bình đến nặng. Các nhà nghiên cứu đã tổng hợp kết quả dựa trên phân tích từ cuộc khảo sát với hơn 2.000 bác sĩ và y tá tiếp xúc nhiều với mầm bệnh SARS-CoV-2, loại virus gây ra COVID-19 ở Pháp, Đức, Ý, Tây Ban Nha, Vương quốc Anh và Hoa Kỳ. Hãy cùng với Ngọc Nhi theo dõi kết quả nghiên cứu độc đáo này ngay sau đây nhé. Kể từ khi coronavirus xuất hiện, một số nghiên cứu đã gợi ý rằng chế độ ăn uống có thể đóng một vai trò quan trọng trong mức độ nghiêm trọng của các triệu chứng và thời gian diễn tiến bệnh. Nhưng cho đến nay, bằng chứng về vấn đề này vẫn còn rất ít. Cuộc khảo sát trực tuyến cho nghiên cứu trên BMG Nutrition, Prevention and Health kéo dài từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2020, được thiết kế để thu thập thông tin chi tiết về chế độ ăn uống của những người được hỏi, dựa trên bảng câu hỏi về tần suất sử dụng các loại thực phẩm khác nhau trong năm trước và mức độ nghiêm trọng của bất kỳ triệu chứng nhiễm COVID-19 nào mà họ đã trải qua. Nghiên cứu cũng thu thập thông tin về tiền sử cá nhân, tiền sử bệnh, sử dụng thuốc và lối sống. Các chế độ ăn khác nhau được kết hợp giữa rau, cá và chế độ ăn ít carbohydrate, nhiều protein. Sau khi tính đến các biến số như tuổi tác, nguồn gốc dân tộc, chuyên môn y tế và lối sống như hút thuốc, hoạt động thể chất, kết luận rằng những người ăn chế độ thực vật có xác suất mắc bệnh COVID trung bình hoặc nặng thấp hơn tới 73%. Những người ăn một chế độ ăn ít carbohydrate, nhiều protein có nguy cơ bị nhiễm trùng vừa hoặc nặng cao hơn gần 4 lần so với những người sẽ ăn một chế độ ăn dựa trên thực vật. Các nhà nghiên cứu nhấn mạnh chế độ ăn dựa trên thực vật rất giàu chất dinh dưỡng, vitamin và khoáng chất. Tất cả đều quan trọng cho một hệ thống miễn dịch khỏe mạnh, trong khi cá là một nguồn quan trọng của vitamin D và axit béo omega 3. Cả hai đều có đặc tính chống viêm. Tuy vậy, cuộc khảo sát dựa trên trí nhớ cá nhân của từng người tham gia, chứ không dựa trên các biến thể khách quan, nên cũng là một hạn chế. Đối với tất cả những điều này, cần phải nói thêm rằng một số mô hình chế độ ăn uống nhất định có thể thay đổi tùy theo quốc gia. Kết thúc bản tin hôm nay bằng một tác phẩm nghệ thuật thú vị được làm nên từ những vật liệu không tưởng, đó là rác điện tử. Theo Liên Hợp Quốc, 53 triệu tấn rác thải điện tử được tạo ra trên toàn cầu mỗi năm sẽ tăng hơn gấp đôi vào năm 2050, khiến nó trở thành dòng rác thải phát triển nhanh nhất trên thế giới. Nói về rác thải điện tử thì chúng ta đều biết rằng nó chứa đựng rất nhiều nguyên tố độc hại như chì, thủy ngân, cadmium, bari và các chất chống cháy. Do đó, nếu xử lý không đúng cách có thể gây ra những ảnh hưởng khôn lường đến sức khỏe nhân loại và đe dọa môi trường sống của chúng ta. Do vậy, có những người nghệ sĩ thu gom tất cả chúng lại và tạo nên một tác phẩm nghệ thuật thì thật tuyệt vời, đúng không nào? Khi các nhà lãnh đạo của G7 bắt đầu bước vào cuộc họp thượng đỉnh, một bức tượng độc đáo làm từ rác thải điện tử điêu khắc khuôn mặt của họ cũng đã được dựng lên tại hạt Cornwall, nước Anh. Các nghệ sĩ Taurus và Alex Redcage là người đã tạo ra tác phẩm và đã đặt tên cho bức tượng điêu khắc đặc biệt của mình là Mount Recycle More để tuyên truyền thông điệp về số lượng khổng lồ rác thải điện tử trên toàn cầu mỗi năm và tác hại của chúng. Họ hy vọng tác phẩm điêu khắc sẽ khuyến khích 7 nguyên thủ quốc gia hợp tác cùng nhau để giải quyết vấn đề quốc tế. Tác phẩm điêu khắc khi nhìn vào chắc chắn sẽ làm quý khán giả cảm thấy quen thuộc, vì nó được lấy cảm hứng từ ngọn núi thể hiện 4 gương mặt Tổng thống Mỹ, bao gồm George Washington, Thomas Jefferson, Theodore Roosevelt và Abraham Lincoln, nổi tiếng ở xứ cờ hoa là núi Rushmore. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 11 tháng 6 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Ngọc Nhi xin chào quý vị và hẹn gặp lại.